Vâng, và trong khi chờ tiếng hát tên toàn thể vị, Kim Hoàng sẽ tặng một ca khúc được mang tên Đám cưới trên đường quê, quý vị cùng lắng nghe ạ. Vâng, thay mặt âm thanh ánh sáng Thu Huyền và chủ gia đình xin kính chúc quý vị một tiệc ngon miệng và tràn đầy phúc ạ. Mình yêu thích đã dành tặng cho cô dâu và chú rể trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay đi ạ. Vâng, và lời nói đầu tiên thì con thì cháu của cậu Tư hôm nay thì đám cưới thằng em. Mà thằng em thì nó về bên
vợ nó phụ bánh rồi, bây giờ thì ở nhà thì cùng vui gia đình thôi. Con sẽ gửi đến cô chú mình hát điều mang tên Xa Em Kỷ Niệm. Phải không? Bài có đăng ký bài hát nào thì nhanh tay đăng ký để có cho cuộc vui hôm nay nha. Đừng buồn khi ta đến bên nhau, tình yêu dối lừa. Khi ta đến bên nhau